Tường và Quyền Linh chào đón quý vị. Các bạn đến với Bạn Muốn Hẹn Hò. Chương trình được dựa theo format của kênh truyền hình Kansai TV Nhật Bản với sự đồng hành của nhãn hàng Mát Hair, viên uống ngăn ngừa rụng tóc. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với hai cặp đôi của ngày hôm nay, xem họ có đồng ý hẹn hò trên chương trình này hay không. Bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên. Xin mời Hạ Màn. Em là thể loại gái ngoan, tức là em rất là vâng lời mẹ. Ra đường tức là phải cẩn thận với con trai nữa. Xinh xắn, da trắng, tóc dài thì ok. Mọi điều có biết nhận mình xíu được rồi. Mời bạn nữ bước ra sân khấu. Mời bạn nam. Mời đi bạn. Rồi, mời bạn giới thiệu về bản thân mình. Em xin tự giới thiệu, em là Thủy Tiên, 25 tuổi, em đến từ Phú Yên ạ. Hiện em đang làm thiết kế nội thất ạ. Đây, mời bạn. Mình tên là Lê Phúc Vinh, y sĩ đông y có phòng khám chẩn trị y học cổ truyền. Và mình cũng buôn bán nông sản sạch. Bạn bao nhiêu tuổi? 36 tuổi. 36. 36 tuổi. Ồ. Tuổi đâu có 26 chứ. Kẻ măng mà. Có khai gian không? Chắc tại thuốc y học cổ truyền đó. Nhờ uống thuốc thì mốt tròn mớ nha. Bên đây là một cô gái trẻ mới có 25 tuổi thôi. Ủa nói nghe nè, lấy chồng lớn hơn tới mười mấy tuổi lên chịu không? Phong cách trẻ trung thì cũng được. Đúng rồi. Sao phong cách này trẻ lắm mà mày. Ổn định sự nghiệp tốt thôi. Em có điểm mạnh điểm yếu nào? Điểm mạnh của em đó là em là thể loại gái ngoan, tức là em rất là vâng lời mẹ. Thể loại Dạ. gái ngoan. Vâng lời mẹ là sao? Dạ, ra đường tức là phải cẩn thận với con trai nữa. Chà, chết rồi. Mẹ dặn ra đường là phải canh chừng, phải cẩn thận với con trai. Dạ. Nhất là mấy anh con trai lớn tuổi hơn mình nhiều, mấy người đó dày dạn kinh nghiệm là nguy hiểm lắm. Mình cũng y học cổ truyền cho nên mình có cái gì đó cũng cổ truyền, nếu vậy mình thích. Lý do sao mà ế tới đây dữ vậy bạn? Chắc tại nói nhiều anh. Chứ đi ngủ mới không nói thôi. Tám suốt ngày, nói suốt ngày. Cũng đâu có sao, đó là nghề nghiệp mà. Ủa mà bạn có mối tình nào chưa? Có mối tình thì nhiều lắm chị Tuyền ơi. Nhưng mà 2/3 đó là hình như đi lấy chồng hết rồi. 1/3 còn lại thì cũng có để ý thương mình, mà cuối cùng là cũng không đi tới đâu. Từ đó buồn cái thất tình luôn, từ đó tới nay là khoảng năm mấy. Năm mấy rồi đó hả? Bây giờ bạn muốn đi tìm một mối tình tiếp theo để đi đến tương lai xa hơn như thế nào? Bạn nói luôn để coi có hợp bên kia không? Xinh xắn, da trắng, tóc dài thì ok. Mọi điều có biết nhường nhịn mình xíu được rồi. Sao em không nhường nhịn ta mà bắt ta nhường nhịn em? Em nói gì chứ em nói nhiều quá, bây giờ là kêu em nhường nhịn ta sao được, không biết chắc vậy ế đó. Muốn ngoại hình mập ốm cao thấp gì sao không bạn? Cao trên 1m6 là được. Rồi có luôn, bao hàng bạn luôn. Da trắng tóc dài nha. Rồi trắng hơn mung chút. Rồi hôm nay Linh mẹ có dặn dò là đi tìm con rể tương lai như thế nào không? Mẹ em cũng có dặn là tìm người phù hợp, phải có chí hướng và có ý chí tiến thủ chứ không phải là người an phận ạ. Cái đó được, còn gì nữa? Ngoài ra thì em không thích những người mà hút thuốc, nhậu nhẹt hay là nóng tính gia trưởng ạ. Bạn nữ mới nói yên tâm, mình hút thuốc nhậu nhẹt thì không có rồi đó. Tại thầy thuốc mà. Gia trưởng có không? Gia trưởng thì em cũng không biết, là chưa kiểm tra chưa biết. Em là quê ở đâu? Quê Tây Ninh anh. Tây Ninh nè, chắc không gia trưởng đâu. Rồi yên tâm. Rồi về ngoại hình. Ngoại hình thì em thích ca sĩ Hồ Tinh Dũng. Sáng sủa. Sáng sủa đây. Sáng sủa. Trời, ba mấy tuổi đây hả? Trẻ dữ vậy ta? Nhìn không nghĩ ba đen mấy đâu ha. Ủa sao mình đen thù lùi mà mình thích trắng như vậy? Vậy cho nó cân bằng cái chị. Cân bằng gì? Giờ đen đen trắng trắng khi mà hơi phối hợp với nhau thì cuối cùng nó ra cà phê sữa vừa chị. Rồi mình có tật xấu gì không bạn? Tật xấu của em là nói nhiều quá. Rồi tới hồi có bạn gái rồi cái dành nói hết, không cho ta nói gì trơn, phải lắng nghe mới thấu hiểu được chứ. Dạ. Đâu đó cũng phải nghe chứ, nói gì nói phải có người kìm em lại. Tính là chừng nào lấy vợ đã chuẩn bị sẵn sàng hết chưa? Dạ nếu được thì năm sau. Có lấy vợ ở đâu? Chắc nếu ở đâu cũng được. Ở đâu cũng được là sao? Em thì bên nhà vợ hay là bên nhà vợ hay là bên nhà mình cũng được, nói chung nhà mình thì ưu tiên hơn. Có nhà chưa? Thì xây thì cái chuyện nhỏ mà. Có đất rồi hả? Có đất rồi. Thì đó, nói rõ vậy đi. Thường với hay coi kỹ. Coi kỹ lắm. Mấy bạn có nhà chỉ cho mà lấy, không có nhà không cho lấy. Đúng rồi. Ủa sao bận đồ tây mà mang đôi giày thể thao? Dạ dụng cụ của em giày tay lên mà có điều thôi, giày tay bó buộc chịu không nổi. Em thích phóng khoáng thoải mái hơn vậy. Sao mang dép? Sao thắt cà ra vát luôn đi. Cũng có đem theo luôn á chị. Vậy á hả? Dạ, nhưng mà cuối cùng thấy mình thoải mái vẫn hơn vậy. Đúng rồi. Dạ. Rồi, đúng rồi. Ăn mặc sao thoải mái được rồi. Quan trọng là mình đối nhân xử thế thế nào, đâu phải quần áo đâu, đúng không? Rồi đến coi bên đàn gái sao nha. Trời, bên gái ngon lành. Dạ, em chào chào em. Linh. Quá dễ thương luôn. Nhà mẹ là không có
không có cho đi chơi hả? Dạ bây giờ thì mẹ bắt phải đi chơi. Bắt phải đi chơi á. Mẹ muốn có con rể rồi đúng không? Dạ. Bên em có nhu cầu ở rể không? Dạ có. Có luôn hả? Nếu anh lấy về Phú Yên anh mở tiệm đông y được không? Dạ được ạ, nhà em cũng làm về y ạ. Ủa vậy hả? Dạ mẹ em là bác sĩ ạ. Tây y. Dạ. Bên đây đông y, Tây đông y kết hợp. Hay quá. Dạ. Được. Anh lại nói 36 chứ nãy anh không tin nên mình sợ khai gian, bữa anh còn trẻ lắm ha. Người lớn tuổi người ta chững chạc lắm. Bây giờ chuyện mà lấy vợ mà nhỏ hơn 10 tuổi là chuyện bình thường. Mẹ nói anh nói bớt lại chút được không? Được. Trời ơi, gặp người này thì khỏi nói luôn. Vậy đi chứ nói nhiều quá rồi dành hết không cho bạn gái nói rồi sao? Được lắm thôi. Hôm nay mình đi có ai theo ủng hộ mình không em? Dạ có em trai của em và bạn của em ạ. Rồi. Chị chào anh Quang Linh ạ. Chào em. Anh, Ai đẹp trai chưa? Đó. Anh cũng nghe chị em tâm sự rồi á. Chị em là gái ngon. Cho nên nếu mà anh có bắt nạt chị em thì cẩn thận ạ. So với tuổi 36 của anh thì trông anh có vẻ trẻ hơn nhiều. Theo nhận xét của em thì anh cũng tương đối là ok. Được. Hôm nay mình đi có người thân đi theo không bạn? Có mẹ và hai thím, thím Tư và thím Sáu. Chào bác. Chào các bác. Chào chú Hoàng Linh, Dạ. cô Cát Tường. Dạ. Bác thấy cô gái này như thế nào vậy bác? Nó toàn dạng hết, cái gì cũng được. Dạ, cái gì cũng được. Cái gì cũng được. Toàn Nói dạng chung là hết á. ngoại hình cái gì cũng được, dễ thương. Dạ. Ừ. Nhưng mà ví dụ như là con trai bác hay đi làm rể thì bác có đồng ý không? Hay là bác thích về làm dâu bác hơn? Không, thì tùy ha, chỗ nào mà con nó thích thì mình chiều. Nếu mà con nó thích á thì mình chứ ủng hộ cho nó ra riêng. Giờ thì đất cát thì mình cũng chia cho nó hết rồi. Gì hết rồi. đã ta. Rồi. Bác thấy cặp này nếu được chừng nào tiến tới hôn nhân được bác? Con nó dằn xếp sao được cái gì mình chiều theo nó thì thôi. Ta nói rồi, đất cát chi hết rồi. Dạ, cảm ơn bác. Rồi, hỏi ý kiến hai gì coi sao? Tôi là thím và nhận xét thấy thì tạm thời kêu cháu dâu đi. Dạ. Dễ thương lắm, thì rất xứng với cháu của tôi á. Dạ. Thím kế bên chịu không thím? Chịu luôn, vậy thôi. Rồi vậy thôi á thím ơi, cảm ơn Em thím. nói một câu gì đó với bác gái đi. Dạ con cũng hy vọng nếu mà có duyên thì sẽ được kết tình thông gia ạ. Trời. Thôi, ổn Rồi, rồi. cảm ơn bác. Thấy cả hai bên hơi ổn rồi đó. Bây giờ quan trọng là hai trẻ thôi nha. Rồi kéo màn lên. Rồi. Chúc thành 2 công. phút có thấy đôi dài xa dễ sợ không? Giấu đôi dài vô. Em có Trời muốn ơi. ngồi tặng anh ạ. Thấy chưa? Xin lỗi em nha. Ta Phú Yên vô Cũng, ta có cũng quà hơi luôn bất biết lễ chưa? tại vì thời gian nó không có kịp để chuẩn bị. Cho nên để bù cái dịp sang chiều khác sau ha. Dạ không sao ạ. Rồi, chúng ta bắt đầu trò chuyện đi các bạn. Em thấy anh như thế nào? Dạ em thấy anh được ạ. Chỉ được thôi hả? Dạ. Dạ cho em hỏi là nhà anh có nuôi chó không ạ? Có chứ. Em rất là sợ chó. Trời ơi, không sao đâu, chó nhà anh hiền lắm. Chưa thấy ai mà yêu nhau gặp hỏi anh nhà anh có nuôi chó. Bây giờ Bắt Tiên ha. thử rồi. Bây giờ ba qua em có cái quà đó qua một bên đi. Bây giờ bắt mạch thử cô gái sao. Đoán nhịp tim coi sao. Gì đó tim rồi là biết hết mà. Không mà sao bắt vô là bắt vô là Thử coi sao. là điểm nhịp tim không được có gì. Bậy. Tay trái. Ủa sao phải tay trái em? Thường thường á là bắt mạch vô cái bộ mạch đó bên đây rất là thốn axit mình bắt tay trái. Mạch trời ơi, điềm tĩnh dễ sợ luôn, mạch bình thường. Bởi vì con nói được thôi đó. Rồi cái bắt Dạ. đi bạn bình tĩnh bắt, người ta có bệnh gì không? Sao? Nó thực sự là rất là khỏe, không có bệnh gì hết. Này Dạ. khỏi bắt ta cũng đoán Rất được là nữa. khỏe chị. Không, tại nhìn qua cái sắc diện, qua làn da là em đã đoán được rồi. Đoán như thế nào ạ? Thường thường thì đó là cái da cái tóc là gốc con người. Thì em có làn da cũng đẹp cho nên là nghĩ là với lại qua có bộ mạch của anh mà bắt thì thấy rất là ổn. Dạ. Thôi bây giờ nói cho bạn gái nè, thế bạn cảm nhận bạn gái thế nào? Dạ bạn gái thì rất là dễ thương anh. Quá dễ thương. Quá dễ thương. Nói chung là chuẩn cái size của em. Trời, có sai luôn hả? Sai này sai gì vậy? Là quá tuyệt vời rồi. Rồi, cảm nhận của bạn nữ và bạn nam như thế nào? Dạ em thấy thì anh cũng hiền nhưng mà có điều là anh hơi ớn một tí à. Cái đó chắc phải chờ cái người nào đó chăm sóc cho mình. Chưa có kìa. phụ nữ chăm sóc như vậy thôi. Nhưng mà bạn nam nói nhiều lắm, bạn nữ có ngại không? Dạ em nghĩ có thể là sẽ bù đắp.
vào cái phần mà em đang thiếu. Đúng rồi. Em làm ở thành phố Hồ Chí Minh thì em làm ở đâu, quận mấy? Xin chia sẻ với anh thì hiện giờ em đang làm ở Bình Thạnh ạ. Thì anh cũng đang theo học ở cái lớp là quản trị kinh doanh, cũng ghé Bình Thạnh thường xuyên. Hiện tại thì anh đang làm ở đâu ạ? Hiện tại thì anh làm ở nhà, phòng mạch. Phòng mạch đã nằm trong nhà mình luôn hả? Dạ. Mình là thầy chính luôn hả? Dạ. Trời ơi trẻ dữ vậy. Tính tới chuyện kết hôn luôn đi. Rồi em có dự định là nếu mà kết hôn thì mình có bao nhiêu con không? Để anh tính, anh bắt mặt hút thuốc á cho nó bồi dưỡng, sanh con cho nó ok mà. Thì em thích 2 con. Dù gái hay trai chỉ 2 là đủ, đúng theo ngành y. Dạ. Anh cho em hỏi là nếu giả sử như mình là một đôi thì anh có dự định gì cho cái việc hẹn hò hoặc là cùng làm gì với người yêu không ạ? Nếu mà em làm ổn định chỗ nào thì cứ làm chỗ đó. Thì anh ủng hộ công việc của em trước. Cái thứ hai nữa là công việc của anh đó là mình phải chăm sóc bệnh nhân. Mở phòng mạch ra rồi bắt buộc mình là có thời gian là cũng nói chung là nó bận rộn. Cái đó em phải thông cảm cho anh chút xíu chỗ đó. Cổ hiểu mà, nhà của bác sĩ mà. Em yên tâm đi, chồng mà lớn hơn 10 mấy tuổi cưng vợ dữ lắm, lo hết á, sướng lắm. Bây giờ bắt mặt lại nè, nãy giờ là nãy vô chưa đập, bây giờ bắt mặt lại thử đập chưa? Bắt mặt lại thử đi. Đó, thử có đập chưa? Còn chưa đập bó tay luôn. Rồi kiểu này chắc mình về Phú Yên rồi, có tăng tốc xíu. Hết thời gian. Chúng ta hãy nhắm mắt lại, đúc kết lại xem tim mình có đập thật sự hay không. Hãy làm đúng với trái tim của Suy mình nghĩ các bạn thật nha. kỹ nha. 1 2 3. Hết thời gian. Rất tiếc là em gái không bấm nút. Thật sự là cũng như chia sẻ với anh chị thì em cũng rất là quý anh. Và nhưng mà tức là em vẫn chưa cảm thấy con tim mình thật sự rung nè. Không sao cả. Rồi cái gì đến nó cũng sẽ đến. Chưa chắc không bấm ở đây mà trong cuộc sống mình không bấm đâu. Biết đâu được ngày nào đó tự hai bạn sẽ tìm đến và bấm với nhau. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Chúc hai bạn sẽ sớm tìm thấy được một nửa của mình đâu đó trong cuộc sống. Cảm ơn các bạn. Và quý vị hãy bình chọn cho chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò tại giải Mai Vàng lần thứ 22 bằng cách hãy vào trang fanpage của Bạn Muốn Hẹn Hò xem thông tin và bình chọn dùm cho Bạn Muốn Hẹn Hò và hai MC rất là duyên dáng và đáng yêu. Cách bình chọn cho chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò ở hạng 1, chương trình truyền hình được yêu thích tại giải Mai Vàng lần thứ 22 năm 2016. Truy cập fanpage chương trình www.facebook.com/Bạn Muốn Hẹn Hò và làm theo các bước. Bước 1. Truy cập link bình chọn giải Mai Vàng 2016. Bước 2. Điền đầy đủ thông tin vào các ô: điện thoại di động, số dự đoán là tổng số phiếu tham gia đề cử hợp lệ, mã xác nhận, hãy nhập kết quả phép toán, tên, nhập tên chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò và chọn vào ô chương trình truyền hình, sau đó bấm vào gửi thông tin. Bước 3. Nhắn tin chứng thực số điện thoại, soạn tin nhắn điện thoại, Mai Vàng gửi 8001 để chứng thực số điện thoại thì phiếu đề cử mới hợp lệ. Em thì em muốn tìm người bạn gái hiền một chút, dễ thương một chút. Người yêu chín chắn, vui vẻ, hóm hỉnh, có biết ca hát, có tài lẻ gì đó. Nhịp đập của trái tim mà đôi lúc lý trí cũng không thể điều khiển được con tim đâu thưa quý vị. Cứ như vậy phim này á sẽ để cho cặp thứ hai. Cặp thứ hai biết đâu được. Còn nếu cặp thứ hai mà không nhận nữa thì tôi và cặp thứ ba. Cặp thứ ba. Thứ ba. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Hai bạn đã có mặt trên sân khấu. Chúng ta giới thiệu về mình. Em tên là Thắng. Hiện tại em đang làm việc và sinh sống ở Biên Hòa. Quê em thì ở Nghệ An. Bạn làm nghề gì bạn Thắng? Dạ, em đang làm nhân viên vận hành máy sản xuất về hộp số xe hơi. Năm nay 31 tuổi. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu. Em tên là Ngọc Hằng, em đến từ Biên Hòa, Đồng Nai. Hiện tại em 26 tuổi và em đang làm nhân viên xuất nhập khẩu cho một công ty Hàn Quốc. Ồ, vậy thì gần nhà nhau rồi. Em từ Nghệ An vào Biên Hòa lâu chưa? Em vào cũng khá lâu rồi vì em là sống tự lập thì em vào đây từ năm 2004 bây giờ. Cũng rất là lâu rồi đúng không? Vâng.
chưa tìm được mối tình nào à? Trước đây thì em cũng có yêu một người, nhưng vì cũng cái lúc đó thì có lẽ là do cái suy nghĩ của mình cũng chưa có cái gì đó chín chắn lắm. 31 tuổi rồi, vậy thì cái thời điểm này là thời điểm lập gia đình rồi đấy. Bạn muốn tìm một người bạn gái như thế nào? Em thì em muốn tìm người bạn gái hiền một chút, dễ thương một chút. Một chút thôi hả? Vâng. Cái tương lai á, em có khát vọng gì không? Cái khát vọng của em vẫn muốn kiếm được nhiều tiền, giúp đỡ những người khác, đặc biệt như vừa rồi thì ở quê em nó có những cái điều đó là cái thiên tai nó xảy ra. Bạn rất xúc động khi nói về quê hương của bạn. Em ở Tân Kỳ. Tân Kỳ. Vâng. Rồi tôi vừa mới Tân Kỳ, km số 0 đúng không? Vâng. Là cột mốc số 0. Cột mốc số 0. Ở đó là đường mòn Hồ Chí Minh. Đường Hồ Chí Minh. Vâng. Nơi đó bà con cũng đang gặp rất nhiều khó khăn, nên khi mà bạn nói điều đó thì tôi thấy bạn rơm rớm nước mắt. Rồi bạn gái bên kia, bạn muốn tìm một người yêu như thế nào? Người yêu chín chắn, vui vẻ, hóm hỉnh, có biết ca hát, có tài lẻ gì đó. Mình biết ca hát hay là mình có tài lẻ gì không bạn? Em cũng hay hát nhưng mà em hát cũng không hay lắm. Kệ hát thể loại nào mà bạn thấy tốt nhất. Rồi, một tràng pháo tay cho bên đàn trai. Trăng nhô lên cao, trăng gác trên đầu núi, mây xanh xanh lơ vì đắm say tình bơi. Đến đây với em mà ngỡ trong giấc mơ, mắt em u sầu là cả muôn trời thơ. Hay Ra đấy. giọng hát này là có đúng giọng đó. hát đấy. Giọng hát hay đấy. Hát nữa. Ấm áp, Ấm truyền áp. cảm. Truyền cảm, đúng rồi. Mình không thích điều gì ở người bạn trai? Em không thích con trai quá độc tôn, không thích con trai hút thuốc và cũng không thích con trai có quan hệ trước hôn nhân. Cái vụ này quan trọng. Chào chị. Chào em quen với bạn gái, em có đòi hỏi trước hôn nhân không? Không chị. Và em là một người đàn ông, em cũng đồng với quan điểm là mình không nên có quan hệ trước hôn nhân. Cái đó nó sẽ thiệt thòi cho phụ nữ rất là nhiều. Bạn có tật xấu gì không? Em hay khủng bố người ta những cái bản nhạc rock kinh điển. Cái gì? Nổi hứng lên và cái đàn người ta, cái em ngồi hát. Rồi bây giờ nó có để chút mình khủng bố bạn gái kia tạo ấn tượng. Bạn gái kia chắc thích nhạc rock lắm. Rồi có hút thuốc không? Thỉnh thoảng em có hút. Phụ nữ người ta không thích những cái đó, mình bớt đi. Rồi Em bỏ được mà chị. đâu ra đứng lên coi tướng tá coi, cao ráo không? Thấp chị mà. Thấp hả? Có khỏe không? Em rất là khỏe. Trước đây em là một võ sinh. Ghê vậy? Thủ dài thế võ thôi. Đúng rồi. Coi. Lâu rồi chị, em cũng nghỉ khá lâu vì em Phải thử một vài đường coi sao chứ. Giờ một là mua võ, hai là hít đất, chọn cái nào? Em hít đất thì mua võ, mặc quần áo này không mua được. Rồi vậy hít đất đi. Mấy cái chị? Em hết sức của em là mấy cái? 5 cái. 5 cái mà tôi gả vợ cho ông à? Ông nghĩ sao vậy? Theo anh Quyền Linh thì bao nhiêu cái ạ? Trên đây là 20 cái đổ lên không mới được vợ. Để em thử. Thử đi. Không được không gả chị. Không được không gả. Hít thôi. Tưởng gì khó lắm. 1 2 3. Hít chi sâu dữ vậy? 4 5 6 7. Này chất lượng quá ha. 8. Mấy ông kia hết ăn gian không à? 9 10. Cái chân cắm xuống đó luôn á. 11 12 13 14 15 16 17 18. Nhẹ nhàng quá ha. 19 20. Rồi, khỏe re. Rồi, khỏe re. Được, chất lượng. Hay đấy. Hít đất chất lượng nha. Còn lực nhiều lắm nha. Đúng rồi, chứ không phải mà hít không nửa có nửa nằm nhanh lên cho xong đâu. Phải Mặt giữ. không đỏ không biến sắc ha. Đưa nhịp tim coi, nãy mới học cái vụ bắt mạch nè. Chứ làm sao? Rồi, ngưng Cương đập bắt rồi. lộn. Bắt tim bắt bên này chứ. Thấy chưa? Dở ẹt, bắt mạch mà cũng bắt sai nữa. Để anh qua coi đàn gái. Anh thử đàn gái hít đất bằng đàn tay không nha. Hít đất. Sao em? 20 cái sắc rạc dưới đất luôn em. Nói chung thế này nè, anh thấy anh này sống rất có trách nhiệm. Khi nhắc về quê hương anh ấy chút xíu thôi, nước mắt lưng tròng liền. Đây là những con người sống bằng cái tình cảm, em hiểu không? Mà những người nào sống bằng cảm xúc, bằng tình cảm là những người tốt. Theo kinh nghiệm của anh là như vậy. Vấn đề để tìm hiểu nhau thôi. Anh thấy ổn đó. Cô bên đây là cũng thấy hợp với em đó em. Hôm nay mình đi có đàn gái mình có ai đi theo ủng hộ không em? Dạ hôm nay chỉ có mình mẹ em đi thôi. Ồ, có mẹ là quá tốt rồi. Dạ chào cô. Cô nôn gả con gái chưa cô? Dạ. Chừng nào mình gả đi được hả cô?
Dạ thì cháu tìm hiểu mà thấy được thì tôi cũng gả. Dạ, cô có đặt ra tiêu chuẩn con rể như thế nào không cô? Tại thì bây giờ là tùy cháu thôi. Cô thấy anh này hợp lý không cô? Dạ thấy thì cũng được. Nói gì vài câu với bác. Chào cô. Con thì hiện tại con đang làm ở bên khu nghiệp Avatar. Ở đây thì con chỉ là ở trọ thôi vì con sống tự lập thì cũng khó khăn. Thì con hy vọng rằng là sau này con sẽ được gặp bác và nói chuyện với bác nhiều hơn. Con rể này được hả bác? Con gái đồng ý thì tôi cũng đồng ý. Trời ơi mẹ dễ quá trời của đất. Trai đi với ai bạn trai? Em đi có với một người bạn đang ngồi đây và đang đi làm mà vội vàng chạy đến đây. Mặc đồ đi làm luôn ha. Thôi chào bạn. Bạn nhìn thấy cô gái này như thế nào? Có hợp với bạn của mình không? Dạ, bạn gái này rất là xinh. Thấy là hai bạn cũng khá là hợp nhau đấy. Rồi, như vậy là ổn rồi ha. Bây giờ chúng ta cho hai bạn gặp nhau để coi như thế nào. Trò chuyện nha bạn nha. Em đồng ý là mẹ đồng ý luôn đó. Cố gắng thuyết phục cô gái ấy. Chào em. Dạ chào anh. Em có muốn quà. Anh có quà tặng em. Anh con. Em có gì cần hỏi anh không? Nếu mà trong cuộc sống anh có thể chia sẻ hết mọi thứ với người bạn đời của mình hay không? Một người làm một việc có thể khó, nhưng hai người làm một việc chắc chắn nó sẽ dễ hơn. Anh cũng muốn tương lai mình sẽ tìm cho một người để mình chia sẻ những cái suy nghĩ và những cái quyết định của mình. Anh có sẵn sàng chia sẻ công việc nhà với người vợ tương lai của anh hay không? Có chứ. Người ta nói là đàn ông thường họ không thích làm việc nhà và họ thích làm việc lớn. Nhưng theo anh thì muốn làm được việc lớn thì phải làm được việc nhỏ. Dạ. Anh có suy nghĩ về việc ở rể không? Câu đó hay đó. Cô gái này rất là thẳng thắn. Thực ra thì em không muốn là người con trai ở rể. Tuy nhiên do nhà em là giờ có một mình em thôi, mà họ hàng em ở ngoài Bắc hết, nên nhiều khi có việc cần hay gì đó thì lại không có ai lo lắng cho hết. Anh nghĩ thì cái chuyện đó nó không có quan trọng là mình ở đâu và phát triển được chính cái bản thân của mình, làm việc và cùng chăm sóc những cái người thân của mình. Đó là cái điều mà chúng ta mong muốn, kể những bậc người con chăm sóc bố mẹ, đó là một cái nghĩa vụ. Rồi, bây giờ nếu như hẹn hò thì sao nhỉ? Anh cũng hứa sẽ đưa em đi những nhà hàng sang trọng, mua cho em những món đồ xa xỉ, nhưng anh hứa sẽ đưa em đi cà phê vào những dịp cuối tuần, đưa đi em những cái nhà hàng nhỏ đi ăn, uống gì đó và sẵn sàng chia sẻ với em trong cuộc sống. Dạ em cũng hy vọng là sẽ có cơ hội được ai đó chở đi chơi vào những dịp cuối tuần, không phải lẽ là một mình. Cũng được đi xem phim, cũng được đi ăn, cùng nhau trải nghiệm những điều trong cuộc sống. Vậy thì cuối tuần này anh sẽ chở em lên Lotte xem phim nhé. Dạ. Rồi. Hồi nãy còn bài rock. Bài rock. Hát một đoạn rock. Nhìn thẳng bạn gái nha. Ở nơi ấy tôi đã thấy trên ngọn núi cao có hai người, chỉ có hai người yêu nhau. Họ đã sống không mùa đông, không mùa nắng mưa, có một mùa, chỉ có một mùa yêu nhau. Rồi, cảm ơn hai bạn. Ngồi xuống đi. Rất là lãng mạn quá. Lãng mạn không? Gương mặt phu thê không? Đẹp đôi không? Dễ thương không? Dạ. Dạ, rồi. Rồi. Sau khi có bài hát rock tỏ tình, chúng ta sẽ đến tới thời khắc quan trọng nhất. Đó là thời khắc chúng ta quyết định có bấm nút hẹn hò với nhau hay không. Hãy làm theo trái tim của mình. 3 2 1. Hết thời gian. Rồi, chúc mừng hai bạn. Đẹp đôi lắm. Xin phép mẹ đi. Con muốn xin phép bác sẽ cho con được chở em đi chơi vào những dịp cuối tuần. Đồng ý rồi. Đây, gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Quà tặng dành cho hai bạn là một suất chụp ảnh cưới miễn phí trọn gói là 15 triệu đồng tại Đà Nẵng hoặc thành phố Hồ Chí Minh, áp dụng cho các hệ thống của áo cưới Island nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân. Và quý vị hãy bình chọn cho chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò tại giải Mai Vàng lần thứ 22 bằng cách hãy vào trang fanpage của Bạn Muốn Hẹn Hò xem thông tin và bình chọn dùm cho Bạn Muốn Hẹn Hò và hai MC rất là duyên dáng và đáng yêu.
Cách bình chọn cho chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò ở hạng 1, chương trình truyền hình được yêu thích tại giải Mai Vàng lần thứ 22 năm 2016. Truy cập fanpage chương trình www.facebook.com/Bạn Muốn Hẹn Hò và làm theo các bước. Bước 1. Truy cập link bình chọn giải Mai Vàng 2016. Bước 2. Điền đầy đủ thông tin vào các ô: điện thoại di động, số dự đoán là tổng số phiếu tham gia đề cử hợp lệ, mã xác nhận, hãy nhập kết quả phép toán, tên, nhập tên chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò và chọn vào ô chương trình truyền hình, sau đó bấm vào gửi thông tin. Bước 3. Nhắn tin chứng thực số điện thoại, soạn tin nhắn điện thoại, Mai Vàng gửi 8001 để chứng thực số điện thoại thì phiếu đề cử mới hợp lệ. Hôm nay là một ngày cũng một chút tiếc nuối nhưng một chút cũng rất là vui. Mong rằng hạnh phúc sẽ mau đến với cặp đôi thứ hai quý vị nhé. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Cảm ơn nhãn hàng Maha, viên uống ngăn ngừa rụng tóc đã đồng hành với chúng tôi. Quý vị có thể theo dõi thông tin trên kênh fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò, theo dõi lại chương trình trên kênh YouTube MCV Media và đừng quên nhấn subscribe. Và bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.